Xin kính chào quý vị, đây là bản tin nhận định thị trường của Vasep. Xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam trong 7 tháng đầu năm 2025 tiếp tục ghi nhận tăng trưởng ấn tượng, bất chấp bối cảnh thị trường thế giới còn nhiều biến động. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, trong tháng 7 năm 2025, giá trị xuất khẩu surimi đạt hơn 30 triệu đô la, tăng 23% so với cùng kỳ năm 2024. Con số này đã góp phần nâng tổng kim ngạch xuất khẩu 7 tháng lên hơn 195 triệu đô, tăng 28% so với cùng kỳ năm trước. Về thị trường, Hàn Quốc và Thái Lan tiếp tục là hai điểm đến lớn nhất với kim ngạch lần lượt 49 triệu đô và 46 triệu đô la. Đây cũng là những thị trường vừa tiêu thụ trực tiếp, vừa tái chế biến để cung ứng cho khu vực. Trong khối CPTPP, giá trị xuất khẩu tăng 23%, đạt 31 triệu đô. Đáng chú ý, xuất khẩu sang Nhật Bản tăng trưởng 25%, cho thấy tín hiệu phục hồi của các sản phẩm chế biến truyền thống. Bên cạnh đó, Malaysia và Singapore cũng ghi nhận mức tăng trưởng khả quan, lần lượt là 19 và 21%. Điểm sáng trong tháng 7 là xuất khẩu sang Trung Quốc và Hồng Kông tăng phi mã tới 104% so với cùng kỳ. Tính chung 7 tháng, xuất khẩu sang khu vực này đạt 26 triệu đô, tăng 57%, phản ánh nhu cầu tiêu thụ và tái chế biến ngày càng gia tăng. EU cũng nổi lên trong tháng này khi nhập khẩu tăng tới 89%, tính lũy kế 7 tháng, xuất khẩu sang EU tăng 47%, đạt 16 triệu đô, trong đó Lithuania và Tây Ban Nha dẫn đầu. Ngược lại, thị trường Mỹ vẫn khá trầm lắng, kim ngạch chỉ đạt 6 triệu đô, tăng nhẹ 2%. Đáng chú ý riêng trong tháng 7, xuất khẩu sang Mỹ lại giảm mạnh tới 74% do tác động từ chính sách thuế đối ứng và sự thận trọng của các nhà nhập khẩu. Trên thị trường quốc tế, nguồn cung surimi vẫn dồi dào, giá bán chịu áp lực giảm. Người mua Nhật Bản chỉ chấp nhận tăng giá đối với surimi Grade A, trong khi các loại khác gần như giữ nguyên. Ở châu Âu, sức mua đang phục hồi nhờ lạm phát hạ nhiệt, trong khi Hàn Quốc tiếp tục củng cố vị thế là thị trường trọng điểm. Tuy nhiên, Mỹ được đánh giá là thị trường tiềm ẩn nhiều rủi ro chính sách khi các mức thuế có thể ảnh hưởng đến khả năng cạnh tranh của sản phẩm Việt Nam. Dự báo nửa cuối năm 2025, các thị trường châu Á sẽ tiếp tục dẫn dắt tăng trưởng xuất khẩu chả cá và surimi nhờ nhu cầu ổn định và sự linh hoạt về giá. EU được kỳ vọng duy trì đà phục hồi, tập trung vào các sản phẩm tiện lợi, bao bì nhỏ gọn, phù hợp xu hướng tiêu dùng, tiết kiệm. Trung Quốc và Hồng Kông nhiều khả năng sẽ tiếp tục tăng mạnh nhưng đối mặt với cạnh tranh khốc liệt từ Nga và ASEAN. Trong khi đó, Mỹ vẫn là thị trường khó lường nhất và các doanh nghiệp Việt Nam cần hết sức thận trọng, chỉ nên ký hợp đồng khi đã rõ ràng về mức thuế áp dụng. Với đà tăng trưởng rộng khắp và sự chủ động của doanh nghiệp, xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam đang cho thấy nhiều tín hiệu tích cực trong năm 2025. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo của Vasep.